Kinh nghiệm Chúa từng ngày. Suy nghiệm ngày 18 tháng 10. Thấy tận mắt. Trước đây tai con đã nghe nói về Ngài, nhưng bây giờ mắt con đã thấy Ngài. Gióp đoạn 42 câu 5. Trong thời của ông, Gióp là người ngay chính nhất trên thế gian. Ông là một người rất yêu kính Chúa, đến nỗi Chúa lấy làm vui thích khi chỉ vào ông cho Sa-tăng biết. Gióp đoạn 1 câu 8. Tuy nhiên, cho dù lòng yêu mến của ông đối với Chúa và sự chuyên tâm vâng theo mạng lệnh của Ngài, thì ngay cả Gióp cũng không biết Chúa cách trọn vẹn. Những ơn phước Chúa ban cho Gióp đã không mặc khải hết mọi điều về bản tính của Ngài. Có những phẩm tính mà Gióp sẽ chỉ nhận ra sau khi trải qua nghịch cảnh. Vì vậy, Chúa cho phép Sa-tăng thử thách Gióp qua đau khổ. Mặc dù Gióp mất tất cả những gì ông có, thậm chí 7 đứa con của mình, Gióp khám phá ra rằng Chúa vẫn luôn ở với ông. Mặc dù phải đối mặt với những hoạn nạn khó khăn và kinh hoàng không thể tưởng, Gióp đã hiểu ra được rằng Chúa khôn ngoan hơn ông vô cùng. Gióp đoạn 42 từ câu 1 đến câu số 4. Khi Gióp phải chịu đựng sự vô cảm của bạn bè, ông đã học được rằng Chúa là đấng duy nhất đáng tin cậy tuyệt đối. Trải qua nỗi thống khổ của mình, Gióp học được nhiều điều về Chúa. Cuối cùng, Gióp thú nhận rằng lúc đầu ông chỉ nghe nói về Chúa, nhưng giờ đây, qua đau khổ, ông đã nhìn thấy Chúa. Gióp đoạn 42 câu 5. Khi bạn ở giữa những thử thách, Chúa sẽ bày tỏ phẩm tính của Ngài theo những cách mà bạn chưa bao giờ biết. Bạn sẽ kinh nghiệm sự hiện diện sống động và an ủi của Ngài. Giống như Gióp, bạn sẽ học được rằng Chúa vẫn ở bên bạn. Cho dù mọi người đều bỏ rơi bạn, bạn sẽ thấy Chúa rõ hơn khi Ngài đưa bạn vượt qua những quãng thời tăm tối. Rồi bạn sẽ kinh nghiệm Chúa theo những cách mà trước đây bạn chỉ được nghe từ người khác khi họ nói về Ngài.